Xin chào mọi người, welcome to my channel. Tên của mình là Thảo Nhi Lệ. Tinh tinh tinh. Hôm nay có một cái video rất là đặc biệt cho mọi người luôn. Tại vì cũng lâu lắm Nhi không có trò chuyện mọi người trên YouTube của Nhi. Thì hôm nay Nhi sẽ làm một cái Q&A nhỏ nhỏ trước khi Nhi trở nên 30 tuổi. Hôm trước ở trên Instagram mọi người đặt Nhi rất là nhiều câu hỏi khi mà mình 20 tuổi sẽ những trải nghiệm như thế nào, những thử thách như thế nào, và có những cái tips cho mọi người trước khi mọi người trở nên 30 không? Thì hôm nay Nhi trả lời cho mọi người tất cả những câu hỏi nhé. Ok, let's go! Hey guys! My official name is actually not Thảo Nhi Lê, Jenny Lê. Welcome to my channel. I'm a fashion and lifestyle influencer and also a businesswoman, and recently I'm also the first runner-up of Miss Universe Vietnam 2022. Finally, I made it to YouTube, and this is my first video today. All know I'm a fashion freak. I love fashion, and that since I was a small kid. Today I'm gonna shoot my autumn lookbook. Thật sự là một thời gian rất là tốt cho cuộc sống mình, để suy nghĩ về cuộc sống mình và để phát triển bản thân mình. Đúng không mọi người? Ui, 3 khách luôn. Yeah! What is beauty? Thì chắc mình phải trao đổi với bác sĩ trên kia, vì dù sao người ta càng làm trong cái lĩnh vực điều trị người ta sẽ rành hơn bác nha. Dạ vâng ạ. Chả biết hay sao. Con mệt mỏi. Thôi bình tĩnh con. Chỉ mệt mỏi thôi. If we look at women, we always think, oh, women are so weak. Women are not as strong as men. I wouldn't change a thing even if I could. I'm feeling so good. Living this life to the fullest like I should. I grow so much and become so much more mature than before, to evolve and to become the person I am today. Tất cả những Nhi làm Nhi thích nó, Nhi đam mê với nó. And 5 years later, I gonna keep doing what I'm keeping now, inspiring women to be themselves, to love themselves, and to spread positive energy. Because we women, we are strong together. I saw you crying. What did they ask you? Why did you cry? It's just là con được quá, con bỏ cả kiểu 2 năm con làm show này với ekip. Thank you so much for being a part of my journey. Egg-freezing journey. And it sounds really exciting, but I'm also actually very overwhelmed and also very nervous. Hey guys, I wanna go more. Good evening, Sharks. My name is Thảo Nhi Lê. I'm the founder of Nimai, a new niche perfume which is made in France and will be soon launching in Vietnam. Nhi cũng chỉ là một cô gái rất là bé nhỏ trên thế giới này, xin có một ước mơ rất là lớn. Mình nghĩ là những mọi người luôn luôn tin vào bản thân mình, luôn luôn có nỗ lực, chăm chỉ làm việc, chắc chắn là mọi người sẽ đạt được đam mê của mình và muốn ngôi vào cuộc nhé. Cuộc sống này còn rất là lớn, mọi người nhỏ rất tốt khỏe. Love you. Và câu hỏi đầu tiên mọi người hỏi Nhi là have you ever felt helpless? You have done everything you can, but you are still not seeing the result. How do you manage that feeling? Có bao giờ bạn cảm thấy bất lực không? Dù bạn làm tất cả mọi thứ rồi nhưng bạn vẫn không thấy kết quả. Bạn đã quản lý cảm xúc như thế nào? Thì tất nhiên trong cuộc sống Nhi cũng có lúc Nhi cảm thấy bất lực và cũng cảm thấy Nhi không biết phải làm sao và mình có thể giải quyết được vấn đề không. Và đôi khi cũng cảm thấy tại sao mình cố gắng hết mình làm rất tốt rồi nhưng mình vẫn không đạt được cái mà mình mong muốn. Thì tất nhiên là trong cuộc sống mình, trong mối quan hệ của mình, trong công việc của mình sẽ có những giai đoạn hay là những lúc mình cảm thấy như vậy. Nhưng nó không sao, tại vì không phải cái gì trong cuộc sống mình cũng có thể đạt được hoàn toàn 100% như mình mong muốn, và cũng không có mọi thứ nó hoàn hảo như được như mình kỳ vọng. Cả mối quan hệ ở trong công việc luôn. Và khi mà mình
lúc đấy mình có thể mình cảm thấy buồn và cảm thấy thất vọng với bản thân mình là tại sao mình cố gắng mình không có được như mình mong muốn. Nhưng mình phải nhớ lại và nghĩ lại là mình đã cố gắng hết mình và mình đã làm tất cả những cái điều tốt đẹp nhất rồi để mình có thể đạt được cái điều đấy. Thì dù sao cái kết quả nó không được như mình mong muốn nhưng mình cũng đã cố gắng rồi. Nhưng nghĩ là cái điều đấy quan trọng nhất, và mình phải biết là dù sao mình cũng cố gắng và mình không bỏ cuộc là cái điều đấy là điều rất tốt rồi. Và sau này dù hôm nay mình sẽ không đạt được cái kết quả thì có thể ngày mai mình đạt được. Vì thế mọi người luôn luôn cố gắng lên và đừng bỏ cuộc nhé. Câu hỏi thứ hai là what changes do you want to make in your 30s? Là những cái sự thay đổi mà Nhi muốn làm khi mà Nhi trở nên 30 tuổi. Changes Nhi nghĩ là khi mà Nhi 30 tuổi thì Nhi mong là Nhi có thể dành được nhiều thời gian cho bản thân mình nhiều hơn và những cái người mình yêu thương. Tại vì thật sự trong cái thời gian 20 tuổi là Nhi dành rất nhiều thời gian để có một phần là tìm bản thân mình, finding out who you are, tìm con đường của mình, tìm sự nghiệp của mình và khám phá cuộc sống rất nhiều và cũng phải đi đây đi đó rất nhiều. Và đôi khi trong tuổi 20 Nhi về Việt Nam nữa thì Nhi cũng bắt đầu từ số 0. Không có bạn bè, không có gia đình ở đây thì đôi khi mình phải xây dựng một cái cuộc sống mới hoàn toàn ở Việt Nam và cũng cả một cái sự nghiệp mới luôn, và cũng phải định hình lại con đường của mình ở Việt Nam mình sống như thế nào và mình sẽ đi con đường như thế nào. Thì trong cả cái tuổi 20 là nó rất nhiều vì tìm bản thân mình và tìm cơ hội để mình có thể phát triển được. Thì mong lúc mình 30 tuổi rồi mình cũng có tìm một phần của con người của mình được, thì bây giờ mình có thể dành được nhiều thời gian cho những cái điều mà mình quan trọng như là sức khỏe, gia đình, mental health, you know. Câu hỏi thứ 3, biggest lesson you learned in your 20s, là bài học lớn nhất khi mà Nhi đã học được trong lúc mà Nhi 20 tuổi. Nói chung là trong 20 tuổi mình có rất nhiều bài học, nhưng một trong những bài học Nhi nghĩ là quan trọng là dù cuộc sống nó khó khăn như thế nào và mình cảm thấy bất lực như thế nào, nhưng đến cuối ngày mình không bỏ cuộc. Thì y rằng những câu đầu tiên Nhi đã trả lời, thì trong cả cái 20 tuổi của Nhi có rất là nhiều lúc Nhi cảm thấy Nhi cô đơn, Nhi cảm thấy Nhi bất lực, Nhi cảm thấy Nhi không làm được điều đấy, nhưng đến cuối cùng Nhi vẫn làm được. Dù nó không như mình mong muốn hay là như mình kỳ vọng, nhưng mình cũng vẫn làm được và mình vẫn còn đi tiếp được những ngày hôm nay. Vì thế cái mà Nhi nghĩ là trong cuộc sống của mình là mọi người phải cố gắng, phải kiên cường với những cái quyết định của mình và những cái điều mình đang làm, và mọi người không được bỏ cuộc. Tại khi mọi người bỏ cuộc, mọi người phải có mục tiêu mới, và mục tiêu mới mình là gì? Nó còn khó hơn nữa. Vì thế đấy là một cái biggest lesson trong cuộc sống khi mà Nhi 20 tuổi. Câu hỏi tiếp theo, what is the one thing you wish to have done differently in your 20s? Có những cái điều gì mà Nhi mong muốn Nhi đã làm tốt hơn hay làm khác trong lúc mà Nhi 20 tuổi? Nhi tất cả những cái điều mà Nhi làm trong lúc mà Nhi 20 tuổi thì Nhi đã làm tốt nhất có thể, và không có một điều gì mà Nhi đã hối hận trong lúc mà Nhi 20 tuổi. Tại vì tất cả những cái gì Nhi làm là Nhi cũng đã làm với hết mình, hết trái tim, hết năng lượng và cũng chịu khó rất nhiều. Vì thế Nhi cũng cảm thấy tự hào bản thân mình khi mà mình đã vượt qua cả 10 năm rồi lúc mà mình 20 tuổi và về Việt Nam, và đất nước mới. Mình cũng cảm thấy proud of myself một phần ở đó. Còn cái điều mà maybe có một điều mà Nhi không, thật ra không có điều gì muốn làm khác đâu. Nhi nghĩ là cái gì mình đã làm là ok rồi. Life is a lesson, luôn luôn học hỏi mà. Rồi, tiếp theo, there are many fears in this life. Have you ever regretted about things that you should do? Là câu hỏi là bạn ở trong cuộc sống nó có rất là nhiều thứ mình sợ hãi, thì có điều nào trong cuộc sống mình mà mình cảm thấy mình hối hận vì nó không? Thì bản thân Nhi chưa cảm thấy hối hận về một cái gì trong cuộc sống của Nhi hết. Tại vì cuộc sống là choices. Choices là mình là người quyết định cho cuộc sống mình nó như thế nào. Thì tất cả những cái quyết định mà Nhi đã quyết định trong cuộc sống của Nhi, như Nhi về Việt Nam, hay là Nhi gặp ai, hay là Nhi yêu ai, tất cả những cái điều đấy là Nhi đã tự Nhi chọn làm cái điều đó. Và khi mà mình đã chọn mình làm điều đó thì mình nên be happy about it. Tại dù nó không có kết quả tốt như mình mong muốn, nhưng nó vẫn là một bài học cho mình để mình có thể trưởng thành và mình học hỏi từ nó và phát triển. Vì thế quan trọng nhất ấy, là không phải là mình làm một cái điều gì đó mà nó không theo cái kỳ vọng của mình, mà là sau khi mà mình đã làm xong một cái việc nào đó, dù nó không tốt đi, thì mình học được bài học gì và mình cải thiện cái điều đó để lần sau không xảy ra chuyện đấy lại nữa. Tại vì nó lặp lại, cái đấy mới là cái điều mà đau khổ nhất. Còn Nhi thì không hối hận gì hết. Tiếp theo, show pics of you through your 20s. Talk about how you glow up inside and out. Thank you guys.
Yes, I think I glow up a little bit because like ok, câu hỏi là tiếng Việt Nam đi Việt Nam là chia sẻ những hình ảnh của bạn khi bạn 20 tuổi và chia sẻ là bạn làm như thế nào để bạn có thể glow up, là đẹp hơn từ bên trong ra bên ngoài. Thì cũng may mắn là mình thật sự mình cũng trưởng thành lên, mình lớn lên thì mình cũng càng xinh hơn một tí đúng không? Mình cũng cảm thấy như thế. Tại vì lúc mà mình nhỏ thì lúc mình nhớ như 15 tuổi như rất là mũm mĩm, rất là béo. Và có rất nhiều cái mình cảm thấy mình không hài lòng với bản thân mình. Nhưng khi mà mình biết là mình có những cái điều gì mà mình muốn thay đổi bản thân mình, như muốn giảm cân đi, như muốn răng của mình thẳng hơn đi, thì mình sẽ tìm cách để mình làm điều đó. Như là mình sẽ ăn uống kiểu có chế độ này, tập thể dục nhiều hơn và những đeo kẹp răng, kiểu niềng răng ấy. Thế và tất cả những cái điều đó mình cần thời gian để mình có thể mình đẹp hơn. Về Việt Nam thì cái mà điều mà Nhi làm thêm nữa là Nhi, tại Việt Nam mọi người rất là giỏi về skincare. Ở nước ngoài có vẻ là mình không có quan tâm về skincare nhiều lắm, quan tâm về make up nhiều hơn. Nhưng về Việt Nam, người châu Á mình rất quan tâm về skincare. Thì lúc về Việt Nam, Nhi học hỏi được nhiều hơn về chăm sóc da, đi spa, làm những cái treatment da cho da mình căng bóng hơn, hay là kiểu có nhiều moisturizer hơn. Thì có những cái kiểu skin treatment như là kiểu meso hay là Profilo, nói chung là có nhiều cái mình có thể làm cho da mình nó đẹp hơn, nhưng không phải là filler nhá, không phải là Botox. Botox thì có thể mọi người lớn tuổi lên mọi người có thể dùng được, nhưng filler thì Nhi không dùng. Nhưng những cái điều mà những cái treatment mà nhẹ nhẹ mà cho da mình cấp ẩm thì mình nên làm để cho mình có da đẹp. Xong rồi tập thể dục, thật sự là phải tập thể dục ấy. Nhi cũng không phải là một người đam mê đi thể dục, nhưng Nhi phải đi một tuần ít nhất 3 lần. Thì cái điều đấy mình có thể mình cải thiện cái nhan sắc của mình ở bên ngoài được. Còn ngoài ra là mình cũng biết làm đẹp, biết make up, biết mặc quần áo, biết làm đẹp bản thân mình. Còn vì bên trong của Nhi thì Nhi nghĩ là mình phải luôn luôn học hỏi, luôn luôn trau dồi bản thân mình nhiều kiến thức. Mình có thể đọc sách được. Như là một người như thích đọc sách, hay là cũng thích đi du lịch, đi gặp gỡ nhiều người khác nhau ở trên thế giới, để mình có thể học hỏi từ những người ta được, những cái câu chuyện người ta chia sẻ cho mình. Vì thế Nhi nghĩ là một điều quan trọng nhất là mình phải lắng nghe. Khi mà mọi người lắng nghe thì mọi người có thể học hỏi rất nhiều thứ được, và mọi người có thể đẹp từ bên trong ra bên ngoài được. Cũng một phần nữa là khi mà mình hiểu bản thân mình nhiều hơn, mình biết mình là ai, mình có những cái điểm mạnh, điểm yếu gì, thì lúc đấy mình cũng có thể mình biết mình làm những cái gì để mình tự tin hơn. Như bản thân Nhi bây giờ Nhi biết là Nhi là một người rất là thích sáng tạo, như một người rất creative, thì Nhi sẽ làm những cái công việc mà nó liên quan đến sáng tạo, liên quan đến truyền cảm hứng. Có Nhi biết là Nhi không giỏi về toán đi, thì Nhi không làm kế toán, mọi người hiểu không? Tại khi mà mình làm những cái điều mà mình mình thích thú, mình cảm thấy mình vui, mình cảm thấy mình tự tin, thì mình sẽ tỏa sáng nhiều hơn và mình tự tin hơn. Vì thế mình sẽ glow up. Cái đấy là cái mà Nhi nghĩ. Câu hỏi tiếp theo là em xin tips để luôn nhiều năng lượng và tự tin như chị Nhi. Ôi dồi ôi, cảm ơn các em. Rồi thì làm sao mà có thể có nhiều năng lượng hơn, thì Nhi nghĩ là Nhi sinh ra Nhi có rất là nhiều năng lượng rồi, tại vì nó gọi là tăng động ấy. Khi một người bé mà Nhi rất tăng động, và Nhi cũng đến ngày hôm nay Nhi rất là nhiều vấn đề vì focus, là kiểu không tập trung được ấy, tại vì mình có nhiều thứ trong đầu mình, nó cứ chạy, mình rất là nhiều năng lượng, mình thích suốt ngày kiểu người mình cứ phải hoạt động ấy, không có thể ngồi yên được. Thì khi mà mình lớn lên thì mình sẽ dùng được cái tăng động đấy của mình để mình áp dụng nó vào trong công việc của mình, để mình làm việc cho nó nhiều hơn, rồi nhanh hơn, rồi tốt hơn. Và thêm nữa, để mà có năng lượng tích cực đi, thì quan trọng là mình sẽ làm những cái điều mà mình muốn làm, thích làm. Tất nhiên trong cuộc sống mình sẽ có những cái mà mình phải làm, đúng không? Như là rửa bát, rồi lau nhà, rồi làm những cái điều mình không thích đi. Nhưng có những cái điều khác mình có thể mình quyết định được để mình có thể vui hơn, thì mình sẽ làm những cái điều đó. Như là công việc của mình, nghề nghiệp của mình, những bạn mà mình đang chơi, đúng không? Những quyết định để mình có thể tự mình quyết định, để mình có thể mình giữ được cái năng lượng của mình tích cực và tốt được. Quan trọng nữa là cũng cái người xung quanh của mình đang chơi với người ta, và cái mỗi cái môi trường của mình đang sinh sống như thế nào. Tại vì như thế là khi mà môi trường của mình cũng bạn bè mọi người cũng rất là năng lượng tích cực đi, mọi người cũng vui vẻ, thì nó cũng giúp cho mình để mình có thể có một cái năng lượng tốt hơn và một cái tư duy tốt hơn. Vì thế mọi người hay chọn những cái môi trường làm việc hay môi trường bạn bè mà mình cảm thấy an toàn và vui vẻ và có nhiều năng lượng tích cực. Thêm nữa, tự tin thì Nhi nói là tự tin thì nó là một cái hành trình rất là dài. Khi mà mình nhỏ, mình lớn lên, mình trưởng thành lên, mình cải thiện những cái bề ngoài của mình, hay là mình cũng phát triển những cái bề trong của mình, nhưng mình hiểu về con người của mình.
Nhi cảm thấy tự tin khi mà trong cuộc sống của Nhi biết nhiều hơn về con người của mình. Khi mà Nhi biết là Nhi giỏi về những cái lĩnh vực nào, Nhi có thể thể hiện được cái cá tính của Nhi nhiều hơn. Lúc mà mình thể hiện được ra cái cá tính mình nhiều hơn và mình cảm thấy mình vui khi mình làm những cái việc nào đó thì tự nhiên mình thấy cảm thấy tự tin hơn. Như lần trước khi Nhi định tham gia một cái show mà vì nhảy, và Nhi cũng tập nhảy rất nhiều, nhưng Nhi fail và Nhi cảm thấy không tự tin tí nào tại mình không cải thiện được cái việc đó. Thì đi về ý nghĩa là khi mình làm những cái điều mà mình không có thể mình giỏi được ấy, thì mình sẽ không tự tin được. Trong khi đó Nhi không phải là một người không tự tin, nhưng khi mà Nhi làm những cái điều mà Nhi thật sự Nhi không đam mê và vừa không giỏi nữa thì chắc chắn là mình sẽ không tự tin được. Vì thế mọi người hãy chọn những công việc hay những cái môi trường mà mình làm tốt được để mình tự tin. Thế câu hỏi tiếp theo là how many countries have you been to so far? Bao nhiêu đất nước mình đã đến thăm rồi thì là gần 30, chắc như thế. Cũng nhiều rồi, châu Âu đi gần hết, châu Á cũng đi gần hết, Mỹ thì muốn USA, Úc chưa đi. Còn ở chỗ mà Ả Rập Nhi cũng chưa đi nhiều, ngoài Dubai thôi. Africa cũng chưa được đi nhiều. Còn nhiều chỗ mình khám phá lắm. Rồi, if you could time travel, what would you tell Thảo Nhi Lê at 25 and 2020? Nếu mà mình có thể mình go back in time là đi về quá khứ, những cái điều mình muốn nhắc nhở đến Thảo Nhi Lê lúc mà khi 20 và 25 tuổi là gì? Hồi lúc mà Nhi 20 tuổi, nói chung là thời mà mình mới còn đang lớn lên ấy, thì như một cô gái cũng rất là cứng đầu và cũng mọi thứ hay theo ý mình lắm, tất cả mọi thứ theo ý mình, và Nhi cũng không muốn lắng nghe những điều mà bố mẹ chia sẻ với Nhi nhiều quá. Cũng một phần là có thể là bố mẹ không hiểu mình về vài điều, nhưng cũng có nhiều điều mình cũng không muốn nghe lời. Tại vì mình là một người rất là có cái đầu óc riêng của bản thân mình. Nhưng Nhi nghĩ là nếu mà Nhi có thể nhắc nhở được Thảo Nhi Lê lúc mà khi 20 tuổi là mình nên luôn luôn lắng nghe nhiều hơn là mình nói. Nhi hay nói nhiều hơn là Nhi nên lắng nghe. Hồi xưa hay cãi bố mẹ lắm. Thế thì mọi người hay nói là tại sao mình có hai cái tai và một cái miệng, đúng không? Thì ý là mình phải nghe nhiều, lắng nghe nhiều hơn là mình nói. Nhi nghĩ là hồi xưa nhỏ Nhi hay nói những cái điều mình không cần nói, hay cãi bố mẹ quá nhiều và hay thẳng thắn những cái điều mình không cần thẳng thắn. Tại vì trong cuộc sống này thì mình hay có rất nhiều ý kiến riêng của mình, nhưng không phải là ý kiến nào của mình cũng phải chia sẻ với những người xung quanh của mình. Để đôi khi người ta đâu có cần ý kiến của mình đâu. Vì thế cái mà điều mà Nhi luôn luôn sẽ nhắc nhở đến lúc mà Thảo Nhi lên 20 là mình thật sự đừng có nói nhiều quá, và trước khi nói phải suy nghĩ. Vì thế mọi người phải lắng nghe. Còn điều mà Nhi muốn nhắc nhở Thảo Nhi Lê 25 tuổi lúc mà Nhi mới về Việt Nam thì Nhi muốn nhắc nhở Thảo Nhi Lê lúc đấy là đừng có bỏ cuộc, hãy cố gắng lên và thời gian sẽ trả lời. Tất cả mọi thứ trong cuộc sống mình sẽ xảy ra for a reason, đó là everything happens for a reason. Thì đôi khi mình phải trust the process, mình phải tin tưởng vào cái hành trình của cuộc sống của mình. Đôi khi dù hành trình của mình cảm thấy nó rất là áp lực, rất là mệt mỏi, nhưng nó là một phần của hành trình của mình và ai cũng sẽ có những cái thử thách riêng của bản thân mình. Vì thế dù lúc mà Nhi 25 tuổi Nhi cảm thấy Nhi rất mệt mỏi và Nhi rất là muốn bỏ cuộc, nhưng Nhi cũng không bao giờ Nhi bỏ. Vì thế cứ nhắc lại bản thân mình là bạn đã làm tốt và bạn cố gắng làm việc đấy, bạn đừng có bỏ cuộc và hãy tin vào cái hành trình của chính mình. Nó sẽ tốt thôi và mình sẽ tỏa sáng trên hành trình của mình. Và đến cuối cùng bây giờ lúc mà Nhi gần 30 tuổi Nhi cũng có rất nhiều thành tích mà Nhi có thể tỏa sáng được và thành công trong sự nghiệp của Nhi. Vì thế Nhi nghĩ là trust the process, thời điểm của mình sẽ đến. Câu hỏi tiếp tục là 20s, work hard, play hard, balance. Thì Nhi nghĩ là work hard, play harder, balance không có. Lúc mà năm 20 thì thật sự là work rất hard, play cũng rất hard luôn. Play có thể hard hơn cả work. Còn balance thì chắc chắn là không có. Tại vì trong tuổi 20 thì thật như dành rất nhiều thời gian để mình đi làm việc, mình khám phá và tìm bản thân mình, tìm hiểu con người mình. Và cũng đi tìm cơ hội trong sự nghiệp của mình để mình có thể mình tỏa sáng được và mình có thể mình đạt được những cái đam mê của chính bản thân mình. Thì trong cái tuổi 20 thì thật sự là cái từ balance ấy, nó quá là xa với Nhi. Và Nhi mong là đến tuổi 30 Nhi có thể balance cuộc sống Nhi nhiều hơn. Câu hỏi tiếp theo, what are your business tips as a young woman if you don't know where to start? Là
mình có những cái business tips nào không cho một người phụ nữ trẻ khi mà bạn chưa biết được bạn muốn làm gì hay bạn bắt đầu như thế nào? Cái mà Nhi có thể Nhi chia sẻ với mọi người được, tại vì không phải Nhi khởi nghiệp Nhi cũng khá là trẻ, khởi nghiệp đa phần 24 tuổi, còn lúc mà Nhi bắt đầu blogging influencer là Nhi chưa 18 tuổi ấy. Và có rất nhiều người cũng có những cái lời khuyên là không làm. Như là nhiều bạn bè Nhi nói là làm influencer làm gì, làm blogger làm gì, cái đấy chỉ là ảo tưởng ở trên mạng thôi. Bố mẹ Nhi thì hỏi là chụp ảnh cái gì cả ngày mà chụp ảnh gì mà lắm thế, tiền bạc thì tiêu hết để mặc quần áo để sống ảo ở trên mạng. Thế tại vì hồi xưa thì thật sự là mạng xã hội nó chưa như bây giờ, nó còn rất là mới và còn bố mẹ mình chưa hiểu được cái điều đó, và nhiều bạn bè mình bên cạnh cũng không hiểu được cái điều đó. Nhưng mình thì vẫn làm thôi, tại vì mình nghĩ là thế giới rất thay đổi và cái điều mình đang làm nó makes me happy. Khi mà Nhi có thể chia sẻ những bộ quần áo của Nhi trên mạng xã hội với cả tất cả những cái fan của Nhi hay là community của Nhi đi, Nhi cảm thấy Nhi rất là vui với điều đó. Và khi mà Nhi chia sẻ về cuộc sống của Nhi được, Nhi cảm thấy rất vui vẻ. Và cũng với business, có rất nhiều người cũng nói với Nhi là quần xịp này mà ai mà mua đúng không? Thì Nhi nghĩ trong đầu là có thể bạn không mua nhưng có thể rất nhiều người khác sẽ mua. Và khi mà Nhi bắt đầu Davale thì Nhi cũng just do it. Thế Nhi có một câu Nhi nói mọi người là mọi người hãy cứ làm. Mọi người khi mọi người phân tích ra những cái điều mà mọi người sợ hãi thì chắc chắn là mọi người sẽ không làm. Vì thế mọi người đừng có suy nghĩ quá nhiều, mọi người suy nghĩ là ok, những cái điều gì mình đang muốn làm, business nào mà mình cảm thấy mình đam mê, như là mọi người thích làm thời trang, làm về đồ ăn, làm về thể thao, hay là làm về máy móc hay IT, thì có rất nhiều thứ mình có thể mình làm được, nhưng quan trọng là mình muốn vào lĩnh vực nào. Xong rồi mình chọn lĩnh vực mình muốn làm, mình đam mê cái lĩnh vực đó. Xong rồi mọi người sẽ tính ra là mọi người bắt đầu cái business như thế nào. Là mọi người phải cũng có một cái plan nho nhỏ, như một cái business plan, là mọi người cần đầu tư bao nhiêu tiền để làm một cái website, sản xuất quần áo ban đầu mọi người đầu tư bao nhiêu tiền. Có thể mọi người làm một cái mô hình rất là nhỏ. Làm IT, làm những điều trên mạng thì có thể nó dễ hơn, vì vật chất đó, để mọi người không cần cửa hàng hay những điều mà trả tiền nhiều nhân sự quá. Nhưng mọi người phải có những cái business plan nho nhỏ để mọi người có thể có overview. Xong rồi mọi người sẽ bắt đầu. Xong rồi khi bắt đầu thì mọi người sẽ phải vừa học vừa làm. Bản thân Nhi là learning by doing. Nhi là có nhiều cái là mình đi học đại học 4 năm nhưng thực tế nó khác với đi đại học lắm. Những cái điều mình học ở trường học thì có thể giúp đỡ cho mình trong sự nghiệp của mình, nhưng thật ra cuộc sống nó vẫn khác lắm. Vì thế mọi người hãy làm và trải nghiệm cuộc sống và trải nghiệm công việc mọi người muốn làm. Và mọi người đừng sợ. Để khi bắt đầu một cái business thì rất nhiều người sợ, nhưng nếu mọi người không bao giờ bắt đầu thì mọi người sẽ hối hận, đúng không? How to keep looking younger. Làm nào để có thể mình trẻ trung được thì Nhi nói là mình luôn luôn phải cần giữ cái tâm hồn mình nó tươi sáng, vui vẻ và tích cực. Nhưng có nhiều người mình cứ nói là tuổi nó không có đánh giá mình bao nhiêu tuổi. Có rất nhiều người phụ nữ, người ta 40 tuổi, 50 tuổi, người ta rất là trẻ trung. Tại vì sao? Không phải là cái bề ngoài người ta trẻ trung, mà cái năng lượng ở bên trong làm cho người ta trẻ trung. Thêm nữa thì làm nào để cho cái bề ngoài của mình luôn luôn đẹp và kiểu trông tươi sáng, thì mình phải biết chăm sóc bản thân. Đi spa, dưỡng da, làm đẹp, thì cái điều đấy mình cũng cần. Tại vì mình là phụ nữ mà, đúng không? Phụ nữ thì phải cần làm đẹp, đúng không? Không làm đẹp thì làm sao mà đẹp được. Thế nhưng quan trọng nhất là giữ cái tâm hồn mình trong sáng và luôn luôn tươi vui. What are your goals for the age of 30 and your 30s in general? Là những cái mục tiêu của Nhi là gì trong lúc mà Nhi sắp 30 tuổi hay là lúc mà Nhi 30 tuổi rồi. Thì Nhi nghĩ là mục tiêu của Nhi khi mà Nhi sắp 30 tuổi nó sẽ vẫn là như thế. Nhi vẫn sẽ làm những điều gì mà Nhi đang làm, đúng không mọi người? Thì mình vẫn sẽ có những cái đam mê của mình trong cuộc sống của mình. Ai cũng sẽ có đam mê khác nhau. Có thể là mục tiêu của mọi người là sẽ có con cái, gia đình. Có những người khác thì sẽ sự nghiệp. Đối với Nhi thì sự nghiệp sẽ luôn luôn là một phần rất là lớn trong cuộc sống của Nhi. Tại vì đam mê của Nhi thích làm business, Nhi thích kinh doanh, Nhi thích thời trang, thích làm đẹp. Tất cả những cái điều đấy Nhi sẽ vẫn làm và vẫn luôn mong muốn Nhi có thể truyền cảm hứng mọi người được. Có cái điều mà trong lúc mà mình 30 tuổi Nhi mong là Nhi sẽ có một cái gia đình của bản thân Nhi được. Tại 30 tuổi thì phụ nữ nào mà không muốn có gia đình, đúng không? Nhi nghĩ là sẽ có những người muộn hơn, có những người thì sớm hơn, còn những người thì không có. Nhưng bản thân Nhi thì Nhi rất là muốn có gia đình. Nhưng quan trọng là mình phải tìm một cái người đàn ông mà mình có thể mình xây dựng được một cái cuộc sống cùng nhau được. Nó gọi là building together life. Thế mình không có thể là ai mình cũng có thể làm được điều đó. Did you notice any signs of aging like wrinkles or body ages? Oh my god. Cô hỏi quá buồn cười. Bạn có thấy mình để ý trên mình có những cái
kiểu như là nhăn mặt hay là vết nhăn trên mặt của mình chưa, hay là cái cảm giác như là người mệt mỏi và mỏi đúng không, thì tất nhiên là có rồi. Kiểu như chưa 30 tuổi mà Nhi cảm thấy rất là mệt rồi ấy. Tại vì hồi xưa Nhi đi chơi cả ngày, đi suốt ngày luôn, một tuần có thể đi chơi liên miên không ngủ không gì hết. Nhưng bây giờ ấy là một ngày đi party là 3 ngày phải nghỉ ngơi. Kiểu cơ thể mình nó recover rất là chậm và cần thời gian. Tại vì mình cũng càng lớn tuổi ấy, thật sự là 20 với 30 chỉ là 10 năm thôi nhưng nó khác nhau hoàn toàn. Và bây giờ thì cần nhiều thời gian hơn để mà thư giãn. What did you realize is the most important thing to you in life? Oh my god. Câu hỏi này thế rất là khó. Bạn đã phát hiện ra là cái điều gì là điều quan trọng nhất trong cuộc sống của bản thân mình? Cái mà Nhi nghĩ đến tuổi 30 bây giờ Nhi phát hiện ra là cái điều mà quan trọng nhất trong cuộc sống của Nhi là sức khỏe và sự hạnh phúc của bản thân mình và những người xung quanh của Nhi. Bản thân Nhi cảm thấy nếu mà sáng nào Nhi dậy mà Nhi cảm thấy Nhi không ốm bệnh, Nhi healthy và Nhi dậy và Nhi biết là Nhi hôm nay Nhi dậy Nhi làm những cái điều mà Nhi rất là thích và Nhi cảm thấy hạnh phúc với những điều mà Nhi đang làm, thì Nhi cảm thấy đấy là điều quan trọng. Và khi mà Nhi có thể nhìn xung quanh Nhi, nhìn thấy bà Nhi, bố mẹ Nhi, bạn thân của Nhi, những người quan trọng với Nhi trong cuộc sống, hay là những team của Nhi, mọi người có sức khỏe, mọi người đang vui vẻ, thì cái điều đấy là cái điều mà Nhi cảm thấy quan trọng nhất. Hồi xưa lúc mà Nhi rất là Nhi còn trẻ hơn nữa, Nhi quan trọng cái điều mà Nhi giàu có, cần nhiều thứ vật chất, cần nhiều túi, nhiều giày, nhiều đồ. Nhưng khi mà mình lớn lên rồi, những tuổi bây giờ thì tất cả những cái điều vật chất nó không còn quá quan trọng với Nhi nữa. Nhi cảm thấy Nhi rất enjoy, tất nhiên mình có những cái điều để mình enjoy, nhưng cái điều mà Nhi cảm thấy quan trọng hơn ấy là khi mà Nhi cảm thấy hạnh phúc với những cái điều nhỏ nhỏ trong cuộc sống của Nhi. Và mà Nhi nghĩ là đến tuổi thật sự, hồi xưa bố mẹ hay nói là sức khỏe là trên hết, nhưng mình không hiểu cái điều đó. Đến mà khi bây giờ mình 30 tuổi rồi mình mới biết là sức khỏe nó không còn như lúc mà mình 19, 18 tuổi nữa. Vì thế mọi người quan tâm đến sức khỏe của mình nhá. Rồi câu hỏi tiếp tục là what were your biggest hardships and biggest successes? Những điều gì là những cái khó khăn nhất và những thử thách nhất trong cuộc sống của Nhi đến hiện nay, và những cái thành tích lớn nhất? Thì hiện tại thì nói chung là không ai là có thành tích nếu mà mình không có những thử thách. Và cả trên hành trình từ lúc mà Nhi còn sống ở bên Đức đến Việt Nam để mà có những cái thành tích rất là lớn, như là mở cửa hàng Đa Pha Lê, bắt đầu startup của mình, hay là trở nên influencer, blogger, có những cái hình ảnh cùng với nhãn hàng trên bìa, làm ambassador cho nhiều nhãn hàng và cũng nhiều dự án khác nhau, trở nên Á hậu Hoàn Vũ Việt Nam 2022, hay là được gương mặt mình lên billboard lớn. Nói chung là tất cả những cái thành tích đấy trong cuộc sống của Nhi thì phải có những cái thử thách đi kèm theo. Và thật ra trong 10 năm vừa qua thì mình cũng có rất là nhiều thử thách. Đôi khi mình cũng cảm giác như mình chưa làm đủ, và cũng đôi lúc mình cũng cảm thấy là mình thất bại trong những cái dự án của mình. Nhưng không có những cái bài học đó thì sẽ không có ngày hôm sau. Vì thế mọi người đừng có bao giờ sợ những cái thử thách trong cuộc sống, vì không có thử thách thì sẽ không có sự thành công. Một bạn khác hỏi là Wie hast du es geschafft, alte Freundschaften zu pflegen, aber auch auszusortieren? Ý là Nhi làm như thế nào để mà có thể nuôi dưỡng những cái mối quan hệ bạn bè của Nhi trước đây, và thêm nữa là mình có thể mình lọc những người bạn của mình. Không biết là tiếng Việt Nam gọi là lọc ra không, gọi là filter ấy. Thì mình lọc ra những cái mối quan hệ mà mình không còn thân nữa, hay là người ta không mang lại giá trị cho bản thân mình nữa. Thật ra thì từ nhỏ lớn Nhi không có chơi với quá nhiều người bạn. Có những người bạn rất thân thì người ta vẫn thân đến ngày hôm nay. Còn những bạn gọi là bạn bè ấy, thì có vẻ là người ta sẽ không ở trong cuộc sống của mình nữa. Khi mà mình phát triển lên, mình có sự nghiệp, mình thay đổi, mình có những cái mục tiêu khác nhau trong cuộc sống. Tại vì không lúc mình còn trẻ mình chơi với nhau thì có vẻ là mình cùng nhau, mình cứ chơi vui với nhau. Nhưng khi mà mình lớn lên rồi thì ai cũng sẽ có một mục tiêu khác nhau trong cuộc sống. Có những bạn như bây giờ có gia đình rồi thì có thể mình không thân như hồi xưa nữa, tại vì người ta có mục tiêu khác. Mọi người hay ở Việt Nam nói là nhân sinh quan thay đổi, và môi trường mình làm việc cũng thay đổi, hay là mình sinh sống thay đổi. Như hồi xưa Nhi sống ở bên Đức thì chắc chắn là những cái bạn bây giờ ở bên Đức không thân bằng những cái bạn mà Nhi đang ở Việt Nam. Tại vì mình sống ở Việt Nam thì bây giờ sinh sống của mình ở đây, hoạt động của mình ở đây, cuộc sống của mình ở đây, những cái mục tiêu của mình ở đây khác hẳn những cái mục tiêu của bạn ở bên Đức. Thì có thể là những cái mối quan hệ nó không thân như bây giờ nữa. Nhưng không phải là mình lọc những cái người bạn cũ đi là mình là một người tồi tệ.
ý là kiểu mọi người cũng sẽ lọc mình ra, tại vì mình không còn công dụng cùng người ta nữa và cũng không giống người ta nữa và cũng không có những cái mục tiêu và giá trị giống như người ta. Vì thế mọi người đừng lo lắng. Your thoughts on becoming 30 in the bad and in the good. Những suy nghĩ Nhi mà trở nên 30 vừa tích cực vừa tiêu cực, hay là cũng không phải là tiêu cực mà nói chung là bad, thì bản thân Nhi thì Nhi cũng không có những cái suy nghĩ gì quá nhiều về 30. Thật ra Nhi nghĩ là 30 sẽ là một hành trình mới cho một người phụ nữ. Bản thân Nhi mình sẽ trưởng thành hơn, mình sẽ vào trong cái, Nhi nghĩ là vào trong cái thế kỷ 30 của mình ấy, thì mình sẽ có thể áp dụng tất cả những cái trải nghiệm của mình, mình trải nghiệm qua, mình cái kinh nghiệm mình có trong lúc mình 20 tuổi. Và nó sẽ là một cái thử thách mới và một hành trình mới rất là nhiều màu sắc. Nhiều bạn bè Nhi mà đã 30 rồi, người ta nói là 30 còn đang vui hơn cả 20. Tại vì 30 mình đã biết giá trị của cuộc sống và mình biết mình là ai rồi. Khi mình biết mình là ai rồi và mình biết mình thích cái gì rồi thì cuộc sống của mình nó dễ hơn rất nhiều và mình enjoy nó được nhiều hơn. Trong khi đó trong lúc 20 mình vẫn còn tìm kiếm bản thân mình và còn chưa biết mình muốn làm gì. I will turn 30 next year as a guy, born 95, time flies. Any tips to overcome fear? Welcome 30. Mình sắp sửa năm sau mình trở nên 30 tuổi, mình 95, sinh ra 95. Bạn có tip gì không để có thể vượt qua những nỗi sợ trong cuộc sống? Bản thân Nhi thì Nhi nghĩ là ai trong mình cũng có những cái nỗi sợ riêng của bản thân mình và Nhi cũng có những nỗi sợ của Nhi. Nhưng Nhi nghĩ là dù sao thì tất cả những cái nỗi sợ đấy, mình mà focus vào nó nhiều quá thì mình sẽ không đạt được những cái mục tiêu của mình. Tất nhiên là Nhi cũng sẽ có lúc Nhi rất là sợ về Việt Nam, sợ bước đi khỏi những vùng an toàn của mình, sợ nhất sợ là mình đi thi Hoa hậu, mình không biết mình có làm được tốt không. Mình sợ là khi mình quay video YouTube lên, mình nói với camera là không ai xem video của mình. Mình sợ là mình đăng Instagram lên, không biết có ai like cái hình của mình không. Mình sợ là khi mình launch cái brand của mình, không biết ai có mua được cái bộ quần áo của Dafale không. Có rất nhiều cái mình sợ, nhưng khi mà mình không bắt đầu nó, mình không có thực hiện nó ra ngoài thì mình sẽ không biết được là nó có thành đạt được không. Vì thế mọi người cứ hãy thử, hãy trải nghiệm và đừng có sợ. Tại vì khi mọi người sợ, mọi người đóng một cái cơ hội đi rồi. Câu hỏi tiếp theo, the biggest achievement in 20s. Để mà nói thì biggest achievement trong 20 thì thật sự là Nhi có nhiều thành tích khác nhau và cũng có nhiều thành tích lớn hay nhỏ trong cuộc sống của Nhi trong giai đoạn 20. Nhưng một cái thành tích mà Nhi nghĩ là một trong thành tích lớn nhất là khi mà Nhi đã trở nên Á hậu Việt Nam 2022. Mình cứ hay nói là trở nên Hoa hậu là sẽ thay đổi cuộc sống của mình. Đối với những bạn thì có đúng, có những bạn thì thấy không có sự thay đổi nhiều. Nhưng cái sự thay đổi nó đến từ bản thân mình, là mình có làm được điều gì với những cái cơ hội mà nó đi theo với cả cái danh hiệu của mình. Bản thân Nhi thì khi mà Nhi trở nên Á hậu thì Nhi có rất nhiều cơ hội đến với Nhi, nhiều cánh cửa mở lên để Nhi có thể phát triển được sự nghiệp của Nhi và đam mê của Nhi. Let's get started. So, good afternoon everyone. Hello. Và ngày hôm nay 5 năm sau Nhi đứng đây là Nhi là cố vấn, được ngồi ở trên ghế là đã khác nhau rồi. Yeah. Và anh nghĩ là hình như dạo gần đây là em về Việt Nam hoạt động nhiều hơn đúng không? Dạ vâng ạ, cũng có nhiều cơ hội đến với mình ạ. Love this place. I love Vietnam. Yeah, welcome back. Trước tiên trò chuyện với Thảo Nhi nè. Gặp em ở bên ngoài lần đầu tiên đẹp hơn rất nhiều khi nhìn thấy em trên màn hình nha. Cảm ơn anh nhiều ạ. Em cũng chưa bao giờ ngờ là em được mời đến chương trình này. Và hôm nay Fashionista Á hậu Thảo Nhi Lê. dễ thương gì thế, kiểu số vô duyên. Vô duyên mà cái sự vô duyên đó lại duyên. Ôi trời ơi, Tùy, đàn ông như thế này hơi over. đúng rồi. Đàn ông không có kiểu khui cả. Thậm chí mình nhìn thấy tất cả những cô gái mà đăng quang đi thì ai cũng có một cái hành trình khác nhau, một con đường khác nhau. Nhưng con đường của Nhi rất là rõ ràng là Nhi muốn làm business, Nhi muốn truyền cảm hứng cho mọi người. Và dù Nhi là influencer hay là dù Nhi là Á hậu thì Nhi vẫn làm những cái điều mà Nhi đang làm và sẽ làm những điều đấy tiếp theo trong lúc Nhi 30 tuổi. Nhi sẽ vẫn làm những điều gì Nhi bây giờ đang làm, truyền cảm hứng cho những người phụ nữ trẻ để luôn luôn sống tích cực, tự tin và độc lập.
Vì thế Nhi nghĩ là cái đấy là cái thành tích lớn nhất, tại vì nó cho Nhi nhiều cơ hội nhất ở Việt Nam. Mình sắp xong rồi nhá. What would you suggest yourself to do more going back to your 20s? Những điều gì mà mình mong mình có thể làm được nhiều hơn trong lúc mình 20 tuổi? Đúng rồi, Nhi nghĩ là trong lúc mà Nhi tuổi 20 tuổi, cái mà Nhi nghĩ là Nhi có thể cải thiện được nếu mà Nhi quay lại thời gian được là Nhi quan tâm đến sức khỏe của Nhi nhiều hơn. Nhưng thật ra thì trong tuổi 20 thì một cái tuổi nó rất là kiểu máu lửa với Nhi ấy. Cái năm 20 là kiểu nó máu lửa với Nhi, về Việt Nam Nhi kiểu vượt qua mọi thử thách, kiểu vượt qua vùng an toàn của mình, break tất cả những cái limit và boundaries của bản thân mình, và để mình có thể đạt được những đam mê của mình và mình trưởng thành lên. Thì trong cái thời gian mà nó máu lửa như thế thì Nhi nghĩ là không có thời gian để mình có thể quan tâm sức khỏe mình được. Thì vì thế cái kết quả của nó là Nhi cũng phải vượt qua những cái gọi là thử thách vì sức khỏe của Nhi. Nhưng dù sức khỏe như thế nào, Nhi vẫn không bỏ cuộc và Nhi vẫn ngồi ở đây và làm những điều mà Nhi muốn làm và theo đuổi đam mê của Nhi. Những điều mà thật sự mà Nhi mong muốn và muốn nhắc nhở mọi người là mọi người hãy giữ gìn sức khỏe và để ý sức khỏe của mình. Dù làm việc nhiều như thế nào, mọi người cũng nhắc nhở mình là hôm nay phải ăn nhá, ăn đủ 3 bữa, đi tập thể dục và cũng có thời gian để nghỉ ngơi và recharge. Bây giờ chúng mình đã đến cái câu hỏi cuối cùng ngày hôm nay rồi. Câu hỏi đấy là if you could give one advice to people in their 20s, what would it be? Có vẻ câu hỏi này nó wrap up cả cái video này của ngày hôm nay. Thì cái mà Nhi muốn gửi gắm với mọi người thì trong cái tuổi 20 của mình là mình còn rất là trẻ, mình có rất là nhiều năng lượng và cái gọi thanh xuân của mình ấy. Thì trong cái thời gian thanh xuân của mình thì mình hãy bùng nổ, hãy theo đuổi đam mê của mình, trải nghiệm cuộc sống, khám phá cuộc sống và khám phá con người của bản thân mình, tìm hiểu về mình thích gì, mình là ai, mình đang ở đâu, mình muốn đi đâu, và mục tiêu và giá trị mình muốn để lại là gì. Trong tuổi 20 thì mình sẽ có rất nhiều câu hỏi trong cuộc sống của mình, nhưng trong cái giai đoạn 20 đến 30 mình sẽ có những câu trả lời nó đi kèm theo. Vì thế nó là một hành trình. Vì thế mọi người đừng sợ trong cái hành trình 20, mọi người sợ bị ngã, sợ bị fail hay là sợ thất bại. Tại vì cái sự thất bại nó phải đi kèm theo để mình có thể thành công được. Tất cả những cái bài học đấy mình cần thiết để mình thành công. Và Nhi nghĩ là nếu mà 20 mình không làm tất cả những cái điều đó thì 30 mình, lúc mà mình 30 tuổi mình sẽ hối hận. Tại vì khi mà mình 30 rồi ấy thì mình không còn nhiều năng lượng như thế và mình cũng trưởng thành rồi. Lúc mà 30 tuổi thì những cái thử thách trong cuộc sống nó sẽ khác, những cái mục tiêu nó sẽ khác một chút. Vì thế 20 tuổi hãy bùng nổ lên và theo đuổi đam mê của mình cho mọi người và thử nhiều thứ và khám phá. Và mọi người đừng sợ ra khỏi vùng an toàn của bản thân mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều hôm nay mọi người đến video của Thảo Nhi. Mong là video hôm nay có thể truyền cảm hứng cho mọi người được và cho mọi người nhiều động lực để mọi người có thể làm được những điều mọi người muốn làm. Và mọi người đừng có sợ. Mọi người thích video này thì mọi người đừng quên like và subscribe. Ting, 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 ting. See you soon again. Gặp lại mọi người.